Athletic shoes. Giày thể thao nói chung. A particular importance of a pair of athletic shoes is the flexibility. Phần đặc biệt quan trọng của một đôi giày thể thao là tính đàn hồi. Ballet flats. Giày búp bê, hay còn gọi là giày bệt. Ballet shoes. Giày múa ba lê. Ballet shoes are not only lovely but also comfy and stylish. Giày múa ba lê không chỉ đáng yêu mà còn thoải mái và hợp thời trang. Boots. Đôi bốt giày cao cổ. I love boots. Tôi thích giày bốt. Flip-flops. Dép tông, dép sỏ ngón. You can spend $6 for a pair of flip-flops. Bạn có thể tốn $6 để mua một đôi dép tông. High heels. Giày cao gót. She compensates for her short stature by wearing high heels. Cô ta mang giày cao gót để bù lại thân hình nhỏ thó của mình. Hiking boots. Giày ống đi đường dài. I am looking for a pair of hiking boots. Tôi đang tìm đôi giày đi việt dã. Loafers. Giày lười, không có dây, thường làm bằng da. Loafers with thick rubber soles will walk for miles and climb steps without protest. Giày đi bộ đế cao su giày sẽ đi được hàng dặm và leo bậc thang mà không gặp vấn đề gì. Military boots. Giày quân đội. Moccasin. Giày moccasin. Monk. Giày quay thầy tu. Rain boots. Ủng đi mưa. Sandals. Dép sandan, dép quay hậu. Mary kicked off her sandals. Mary đá bật đôi sandan ra khỏi chân. Slip-ons. Giày lười, không có dây, thường làm bằng vải. A slip-on shoe is a type of shoe without straps or laces. Giày lười là loại giày không quai hoặc không dây buộc. Slippers.
Dép đi trong nhà hoặc dép lê. Do you have larger size slippers? Ông có dép lê cỡ lớn hơn không? Wedge boot. Giày đế xuồng. Ankle strap. Giày cao gót có quai mảnh vắt ngang. Ballerina flat. Giày đế bằng. Bondage boots. Bốt cao gót cao cổ. Chelsea boot. Bốt cổ thấp đến mắt cá chân. Chunky heel. Giày cao gót đế thô. Clog. Guốc. Clog dance. Điệu nhảy mà người biểu diễn mang guốc. Knee-high boots. Bốt cao gót. Lita. Bốt cao trước, sau, buộc dây. Mary Janes. Giày bít mũi có quai bắt ngang. Open toe. Giày cao gót hở mũi. Slingback. Dép có quai qua mắt cá. She can't wear a slingback at all. Cô ấy không thể nào mang đôi giày có quai quấn quanh gót chân được cả. Stiletto. Giày gót nhọn. Every woman should have stiletto. Mỗi phụ nữ nên có giày gót nhọn. Thigh high boot. Bốt cao quá gối. Timberland boot. Bốt da cao cổ buộc dây. Ugg boot. Bốt lông cừu. Wedge. Dép cao đế xuồng.